Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 7, ngày 21 tháng 9 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 4, 9, 7, 0, 1, 4, 4, 4. Giải 6, các vé tận cùng mang số 9, 7, 0, 0, 3, 5, 9, 5, 5. Giải 5, các vé tận cùng mang số 1089, 0339, 8144, 2644, 5691, 8787. Giải 4, các vé tận cùng mang số 8521, 6523, 7759, 9392. Giải 3, các vé tận cùng mang số 44915, 26324, 56136, 92598, 61046, 20836. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 33694, 55929. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 98254. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 57917. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 2EF, 3EF, 6EF, 10EF, 14EF, 18EF, 19EF, 20EF.